Xóa phông thế này có đủ ấn tượng chưa? Toàn bộ video này sẽ được quay bằng Make 56F1.7 autofocus. Với mức giá 159 đô la thì mình không biết là chiếc lens này có phải là chiếc lens chân dung giá rẻ nhất chưa. Nhưng mà trong tầm giá này thì mình nghĩ không còn lựa chọn nào đáng mua hơn chiếc lens này. Autofocus, mình có test con này trong một số trường hợp thì thấy khả năng lấy nét của nó cũng ấn tượng á. Nhất là khi so sánh với lens của các hãng có cùng công nghệ lấy nét STM như là Rising Star hay là TT Optician mà mình từng có làm clip rồi. Con này nó lấy nét êm và cũng không bị hân tinh. Đối với những chiếc lens khác, nếu mà chủ thể di chuyển lại gần camera như thế này á, thì thường hay có hiện tượng là lấy nét không kịp. Cùng là trên body Sony A6700, cùng là cái nhân vật chạy nhảy này. Nhưng mà hai con lens khác nhau thì mình cảm nhận rõ được là Meike nó bám nét tốt hơn. Anh không canh được chiều cao em lại nha. 3, 2, 1. Khả năng xử lý flare. Về cái khả năng xử lý flare khi mà quay chụp ngược sáng á, thì mình thấy cũng tạm, hoặc có thể gọi là tốt trong tầm giá thôi. Nó vẫn tạo cho mình cảm giác giống như là sương mù á. Cái hình ảnh nó không được trong nữa. Nhưng mà cái điểm đáng nói ở đây là nó không có gặp nhiều khó khăn khi mà lấy nét nha. Với những chiếc lens khác mà mình dùng á, thì khi mà quay chụp ngược sáng á, nó sẽ gặp khó khăn trong việc lấy nét. Đôi khi là xảy ra hiện tượng hân tinh. Nhưng mà với chiếc lens này thì hoàn toàn không. Kênh mình cũng làm mấy video quay bằng lens chân dung giá rẻ rồi đó. Nhưng mà mấy video trước mình làm như kiểu MV á. Nhưng mà video này thì mình nói nhiều hơn. Bởi vì thực sự là những con như là TT Artisan hay là Rising Star á, mà nói về nó chỉ có chê thôi. Thỉnh thoảng các bạn hỏi mình là có nên mua không thì mình toàn kêu là thôi mua View đi. Nhưng mà thực sự thì bây giờ View đã có đối thủ đáng gờm rồi nè. Các bạn có công nhận với mình là khả năng xóa phông hay là bokeh trên chiếc lens này nó thực sự ấn tượng không? Cái vùng chuyển từ nét sang mờ nó cũng dễ chịu và tự nhiên. Đặc biệt cái phần bokeh khi chụp vào buổi tối á, dưới những ánh đèn trông rất là tròn. Đây là cái điều mà mình rất ít khi thấy ở những chiếc lens giá rẻ. Nhưng mà với phần hậu cảnh nhiều lá cây hay là những chi tiết nhỏ ở vùng phía sau á, thì nhìn hơi rối một chút. Nói chung là nó cho khả năng tách chủ thể tốt, một cái điều rất là quan trọng đối với một chiếc lens chân dung. Còn chất lượng bokeh thì nó cũng hơi phụ thuộc vào hậu cảnh. Con này chủ yếu là chụp chân dung thôi, chứ quay vlog thì hiện tại đang ngồi cách xa cái máy chắc phải 3 mét và đang điều khiển bằng remote. Khi quay á, cần phải lưu ý là đáp ứng cái khoảng cách tối thiểu. Khoảng cách lấy nét tối thiểu con này là 55cm, tương đương với lại View 56F1.7 luôn. Nếu mà để gần quá thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng giật giật như thế này nè. Nên là chúng ta cần phải lưu ý đáp ứng cái khoảng cách lấy nét tối thiểu của chiếc lens này là có 55cm thôi nha. Gần quá nè. Lùi lại một chút nè. 50cm. Ở những chiếc lens chân dung giá rẻ khác á, thì thường á, là một là nó sẽ không thể nào nét được ở cái khẩu lớn nhất. Hai á, là nó có sắc nét nhưng mà ở tâm thôi. Còn ở phần rìa thì nó sẽ kiểu hơi soft. Mình không định nói là cái lens này nó nét từ tâm tới rìa đâu. Nhưng mà cái phần rìa thì nó sẽ không kiểu bị mất chi tiết, không bị soft như là những chiếc lens giá rẻ khác. Chỉ là không có nét bằng ở phần tâm thôi. Hiện tượng tối góc ở trên chiếc lens này rất là nhẹ, gần như là không thấy. Tương tự với cái hiện tượng méo hình thì mình cũng không thấy cái hiện tượng kiểu như là lồi ra hay là lõm vào. Mọi thứ nhìn vẫn rất là tự nhiên. Nói chung là hiện tượng méo hình và tối góc được kiểm soát rất là tốt. Còn một vấn đề nữa mà có thể có nhiều người quan tâm đó chính là viền tím.
Mình cũng không soi kỹ xem nó có bị viền tím nhiều hay không. Nhưng mà nếu chỉ nhìn qua những tấm ảnh feedback được lấy trực tiếp từ máy ảnh á, thì dù chụp xuôi hay là chụp ngược thì mình cũng không dễ dàng nhận thấy là nó có bị viền màu hay không. Nói chung là chiếc lens này cũng kiểm soát rất là tốt. Để mình cho các bạn xem ngoại hình của nó nha. Chứ từ đầu video giờ dùng nó để quay không à. Con này thì làm bằng nhựa, nặng 190g. Ngoài cái vòng vặn lấy nét và cái nút gạt AF/MF ra thì không còn gì hết. Thiết kế thì cũng có chút đặc biệt. Cũng có gì đó gọi là tạo điểm nhấn so với những dòng khác. Mặc dù là bằng nhựa nhưng mà cái vòng màu bạc này nó tạo cảm giác cũng hơi kim loại nè. Chiếc lens này thì có phiên bản màu trắng nữa nhưng mà màu đen sẽ hợp với A6007 của mình hơn. Mình ước là con A6007 của mình nó màu trắng để có thể gắn được cái lens màu trắng. Giá rẻ, có AF siêu nhẹ, nét căng ngay từ khẩu f1.7 và kiểm soát viền tím cực tốt và có cả phiên bản màu trắng nữa. Còn bạn thì thấy sao? Nhớ để lại ý kiến dưới phần bình luận nha.